Chồng ơi, lấy nhau lâu như vậy rồi, chồng có còn yêu em không? Em xin lỗi. Em xin lỗi vì đã không để em cảm nhận được tình yêu của anh. Để em có cảm giác không an toàn. Anh yêu em nhiều lắm. Biệt hồng hoa tàn tàn, hai sông tràn phong qua đời, 错过你，尝尽酸辣.